เ
bước này. Như này cũng đã ổn rồi. Bây giờ mình sẽ ra hoàn thiện nốt bước đằng trước này. Ăn thôi, thế là mình đã làm xong. Mẹ ơi, mẹ thấy con làm ngôi nhà đẹp không? Ôi, con gái của mẹ giỏi thế. Con gái tự tay làm đấy à? Vâng ạ, con làm ngôi nhà này hai mẹ con mình. Đẹp lắm con gái ạ. Mẹ làm ngôi nhà to, em bé làm ngôi nhà nhỏ. Để sau này hai mẹ con mình luôn có một mái ấm hạnh phúc con gái nha. Vâng ạ. Ơi, tôi sẽ giúp mẹ làm ngôi nhà này mỗi ngày mẹ nhé. Em cảm ơn con gái nhiều lắm. Cần có con gái ở bên là đã có nhiều động lực để mẹ cố gắng lắm rồi con gái ạ. Thôi bây giờ con gái ngồi đây chơi,
Để mẹ vào làm nốt nhà nhá.
Cha ơi, mẹ làm xong rồi con gái ơi. Mình để rau con gái, rồi con gái lên ngồi thử nhá. Bây giờ con gái ngồi đi chơi, mẹ ra lấy đồ mẹ giải chiếu cho con gái ngồi nhá. Đây mẹ lấy đồ vào đây rồi mẹ giải chiếu cho con gái ngồi chơi được không? Con gái đứng gọi lên để mẹ giải chiếu cho con gái nằm nhá. Con gái đứng gọn vào trong đi không ngã đấy. Cẩn thận ngã con gái. Con đi ngồi vào trong đi không ngã nào. Con gái ngồi vào trong đi. Rồi, con gái ngồi đi chơi đi. Con gái ngồi đi chơi nhá. Con gái ngồi đi chơi xong mẹ ra kia mẹ làm một tí việc làm nhá. Trời ơi, mẹ xong việc rồi. Bây giờ hai mẹ con mình ra suối tắm rửa nhá. Mẹ lấy đồ xong hai mẹ con mình đi nào. Hai mẹ con mình đi thôi nào. Cũng sắp đến nơi rồi đấy con gái ạ. Hai mẹ con mình đi tiếp nhá. Hai mẹ con mình đến nơi rồi. Bây giờ em bé xuống mẹ tắm với gội đầu cho em bé nhá. Con này ngồi đây mẹ gội đầu nhá. Để mẹ tháo tóc mẹ gội đầu cho con gái nhá. Này xong không? Chị con gái nhá. Này thích không? Mắt con gái nhỉ? Rồi, hai mẹ mình đi nhá. Con gái đứng lên. Bây giờ tắm xong rồi, hai mẹ con mình đi về nhá. Nào, hai mẹ con mình đi thôi. Bây giờ con gái vào giường ngồi chơi để mẹ nấu cơm tối nhá.
rồi. Tối nay hai mẹ con mình ngủ ở đây hả mẹ? Tối nay hai mẹ con mình ngủ ở giường này nhá. Vâng ạ. Tối nay hai mẹ con mình sẽ không phải ngủ dưới đất nữa con gái ạ.